Bây giờ các bạn là vỗ tay ra rồi xuống rồi vỗ tay cao lên ạ. Vỗ cao tay lên ạ. Vỗ cao tay lên. Sinh viên khóa 216. Xin cảm ơn tất cả các bạn. Đây trung đội 5 đến trung đội 13 di chuyển về khu vực ký túc xá.